Chào mừng cô, bác, anh chị em và các bạn đã đến với kênh HT Live. Món bánh cuốn nóng là một món ăn phổ biến và rất quen thuộc đối với người Việt của chúng ta. Vỏ bánh mềm, dẻo, không bị nhão, ăn kèm giò chả, và hôm nay đặc biệt mình sẽ làm với nước chấm thịt. Và cách pha bột chuẩn, mình cùng mời mọi người vào bếp với mình nhé. Đây là nguyên liệu để mình làm bánh cuốn. Nó bao gồm là bột gạo, bột năng, tinh bột bắp và tinh bột khoai tây, thêm một chút muối nữa. Và bắt đầu mình sẽ pha hỗn hợp. Ở đây thì để cho dễ dàng hơn cho mọi người thì mình sẽ dùng một cái muôi để đong bột nó dễ hơn. Bởi vì nếu mà đo bằng cân thì sẽ khó cho mọi người. Thì một cái muôi múc canh này tương ứng bằng 50 g. Để đong đầy một bát ăn cơm như thế này thì mình sẽ được là 150 g bột. Mình sẽ dùng là 150 g bột gạo tẻ. Theo mình sẽ dùng tinh bột khoai tây. Tinh bột khoai tây thì mình sẽ dùng là 40 g. Thì một cái muỗng này thì sẽ tương ứng là 50 g, thì mình cho 40, thì mình cho khoảng gần một muỗng. Đó là mình dùng tinh bột bắp là 30 g tinh bột bắp. Tinh bột bắp. Đó. Và cuối cùng là mình cho 20 g bột năng. Mình cho khoảng 20 g bột năng nữa là mình đã có một cái công thức pha bột rất là chuẩn và ngon. Và bây giờ mình sẽ trộn chung tất cả các nguyên liệu này vào và mình sẽ mình pha nhé. Sau khi mình đổ tất cả các nguyên liệu vào rồi thì mình sẽ cho vào đây là 1 lít nước. 1 lít nước lạnh, 1 lít nước thường đó. Và mình sẽ ngoáy đều lên. Mình sẽ ngoáy hòa tan và sau đó mình sẽ ngâm qua đêm. Thường là bánh cuốn mình sẽ ngâm bột qua đêm thì nó sẽ rất là ngon. Chứ mình ngâm ít giờ quá thì nó chưa đủ cái độ nở dẻo của bột ra. Nên mình sẽ hòa tan, sau đó mình bọc kín và mình ngâm qua đêm. Và sau mình sẽ bọc màng ni lông thực phẩm và mình sẽ để ủ bột qua đêm. Bột sau khi mình đã ngâm qua đêm thì mình sẽ gạt đi những cái nước trong ở phía trên. Mọi người để ý là nếu mọi người gạn đi một tô một chén nước thì mọi người sẽ phải đổ trở lại là một tô một chén nước thường. Mình sẽ cho vào bột là 1/2 thìa cà phê muối. Sau đó dùng muỗng trộn đều, ngoáy thật đều để cho bột được hòa tan. Thì bột để qua đêm lúc này nó đã rất là mềm và dẻo. Là nguyên liệu cho phần nhân, mình dùng là 200 g thịt nạc vai, một củ hành tây lớn và 20 đến 30 g mộc nhĩ. Mình cho tất cả nguyên liệu trên vào máy xay thật nhỏ. Sau đó là mình cho thêm 1 thìa cà phê hạt nêm, 1 thìa cà phê bột canh gia vị. Sau đó mình sẽ trộn đều nguyên liệu lên. Đặt một cái chảo lên bếp, Trâm sẽ cho 2 thìa canh dầu ăn và 2 củ hành tím cắt nhỏ. Mình sẽ phi thật thơm hành, sau đó cho thịt các nguyên liệu vào và xào lên thật thơm.
Ở đây mình sẽ chia sẻ cho mọi người cách pha nước chấm bằng nước thịt. Mình sẽ cho một cốc nước, khoảng 250 ml nước thường. Sau đó mình sẽ đảo thơm lên. Rồi tiếp theo mình sẽ lấy một cái giá để mình gạt lấy nước. Đó là cái nước thịt. Khi mà mình ăn bằng nước chấm thịt thì nó sẽ rất là đặc biệt. Rồi mình lại tiếp tục đảo thật đều thịt để cho nó khô ráo, không còn nước. Mình sẽ tráng bánh cuốn bằng nồi hơi. Trước khi mọi người tráng bánh, mọi người nhớ là phải khuấy bột thật đều lên. Sau đó mình sẽ lấy nửa muỗng nhỏ đổ bột vào giữa và xoáy tròn dàn đều ra trên bề mặt. Mình chờ khoảng gần 1 phút để cho bột nó được hấp chín. Dùng một cái thanh lạt lấy bánh cuốn ra khỏi khuôn. Sau đó mình sẽ tiếp tục ngoáy thật đều bột lên rồi tiếp tục cho vào. Mình sẽ làm lần lượt như vậy cho đến khi hết bột. Mình có thể dùng cái khay hay cái đĩa, và trước khi mình sẽ bôi lên trên bề mặt một chút dầu ăn. Mình sẽ trải bánh vừa lấy ra khuôn, sau đó mình sẽ cho nhân vào rồi nhẹ nhàng cuộn bánh lại. Vậy là rất nhanh lẹ, mình đã làm xong một chiếc bánh cuốn rồi. Mình sẽ chia sẻ thêm cho mọi người một cái dụng cụ để lấy bánh cuốn rất là dễ dàng. Đó là một cái con dao này, mình dùng để phết kem trên bề mặt bánh kem. Con dao này rất là đơn giản, dễ dàng lấy bánh cuốn ra khỏi khuôn. Sau khi lấy bánh cuốn ra khỏi khuôn, mình lại khuấy thật đều bột lên. Sau đó mình lại cho bột vào, rồi lúc đó mình mới gói bánh. Mình lại làm tương tự, gói bánh như vậy cho đến hết. Ở đây nếu như mà mọi người thích ăn ruốc hay chà bông, mình có thể rắc ở phía ngoài, hoặc là mình có thể rắc lên trên bề mặt của thịt rồi mình gói lại cũng được. Cách pha bột của mình ở đây sẽ giúp cho mọi người ăn cảm giác giống như là ăn cái bột mà mình đi xay bằng gạo nước ấy. Con dao mình lấy bánh thì mọi người nhớ nhúng ở trong nước. Và đây là mình đã hoàn thành xong món bánh cuốn. Vỏ bánh cuốn thì rất là mềm, dẻo, luôn được đóng mướt và không bị khô. Thì mọi người phết lên trên bề mặt dầu ăn mà phi hành thơm hoặc là dầu ăn thường. Đặc biệt là ở đây mình sẽ ăn bằng nước mắm thịt. Đây là nước thịt mà lúc đấy chúng ta đã gạn được, thì mình sẽ cho vào đây là 1,5 muỗng nước mắm, 1 thìa canh đường, 1/2 quả chanh. Và mọi người có thể nêm nếm lại theo sở thích của mỗi người. Và cuối cùng mình sẽ cho ớt, và ớt ở đây mình sẽ cắt thành những lát mỏng. Cuối cùng mình sẽ cho khoảng 125 ml nước ấm, khuấy hòa tan, và mình sẽ nêm nếm lại theo khẩu vị của mỗi người. Hành mình cũng đã phi thật thơm. Bánh cuốn là một trong những món ăn thơm ngon, được nhiều người yêu thích và lựa chọn làm đồ ăn sáng thường ngày. Để đảm bảo cho việc an toàn vệ sinh thực phẩm, và cũng thay vào đó mình có thể tự tay làm những chiếc bánh cuốn thơm ngon nóng hổi. Bánh cuốn thịt ăn kèm cùng với giò chả, hành phi thơm và rau mùi rau thơm. Huyền Trâm xin chúc mọi người cùng thành công với món bánh cuốn nóng và cùng ăn ngon bên gia đình mình nhé. Mọi người nhớ bấm chuông và đăng ký để đón nhận những món ăn mới và đặc biệt của mình. Mình xin chào và hẹn gặp lại trong mọi người video tiếp theo.